Xin chào quý khán giả của truyền hình VTV1. Đây là đài truyền hình chính thức của đài truyền hình chúng tôi. Chúng tôi muốn thông báo cho quý khán giả một tin. Dạo gần đây, cơ quan chức năng và đài truyền hình chúng tôi đã xác nhận được một kênh truyền hình thiếu nhi tên là Chúc Bé Ngủ Ngoan, với những nội dung kinh dị và ma quái. Theo thống kê, có hơn 235 trẻ em từ 1 đến 5 tuổi sau khi tiếp xúc chương trình này thì đã có dấu hiệu nôn mửa, chóng mặt hay thậm chí là bị ảnh hưởng tâm lý, và hiện tại, những trẻ em đó đã được đưa đến bệnh viện để chữa trị. Theo bên quản lý của kênh VTV1 thì hoàn toàn không có một chương trình nào tên là Chúc Bé Ngủ Ngoan được lên lịch và phát sóng trên kênh cả. Chúng tôi cho rằng đây có thể là một vụ chiếm sóng từ những tên tội phạm hoặc là một thứ gì đó với một mục đích nào đó. Bên kênh VTV1 cũng đang cố khắc phục và ngăn chặn việc chương trình này chiếm sóng.